Mến chào bà con và quý anh chị đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Giá cà phê hôm nay bất ngờ xuất hiện tín hiệu tăng mạnh ngay từ đầu phiên giao dịch, mang đến nhiều kỳ vọng tích cực cho thị trường trong nước. Liệu đây có phải là bước khởi đầu cho một đợt tăng mới tiến gần mốc 100.000 đồng một ký? Ngay sau đây, kênh xin cập nhật chi tiết diễn biến giá cà phê thế giới và trong nước mới nhất sáng ngày 25 tháng 3 năm 2026, để bà con cùng tham khảo. Theo ghi nhận mới nhất, giá cà phê Robusta trên sàn London hiện dao động quanh mức 3.680 đô la Mỹ trên một tấn, cho thấy lực mua đang quay trở lại thị trường. Đồng thời, cà phê Arabica cũng có xu hướng tăng mạnh, phản ánh tâm lý giao dịch đã tích cực hơn khi xuất hiện các thông tin hỗ trợ từ thị trường quốc tế. Những yếu tố liên quan đến kinh tế toàn cầu và tình hình địa chính trị đang góp phần tác động đến kỳ vọng nguồn cung trong thời gian tới. Dưới góc nhìn chuyên gia nông nghiệp, việc giá cà phê thế giới tăng trở lại ngay khi mở đầu phiên giao dịch, cho thấy thị trường đang có dấu hiệu củng cố nền giá sau nhịp điều chỉnh trước đó. Khi giá không giảm sâu mà nhanh chóng phục hồi, điều này thường phản ánh nhu cầu tiêu thụ vẫn duy trì ổn định, đồng thời các doanh nghiệp rang xay và xuất khẩu vẫn đang chủ động đảm bảo nguồn nguyên liệu. Tại thị trường trong nước, nhiều kho thu mua và đại lý đã điều chỉnh tăng giá cà phê nhân xô trong phiên chiều, cho thấy lực cầu đang có xu hướng cải thiện. Mặt bằng giá hiện vẫn duy trì quanh vùng cao, phản ánh nguồn cung trong dân không còn quá dồi dào như giai đoạn cao điểm thu hoạch. Khi lượng hàng bán ra không tăng mạnh, giá thường có xu hướng ổn định hoặc nhích lên theo nhu cầu thị trường. Cụ thể, khu vực Lâm Đồng ghi nhận mức giá phổ biến khoảng 93.800 đến 94.000 đồng trên 1 kg. Tại Đắk Lắk, mặt bằng giá dao động quanh 94.300 đến 94.500 đồng trên 1 kg. Khu vực Gia Lai và Kon Tum duy trì mức giá khoảng 94.000 đến 94.300 đồng trên 1 kg. Trong khi đó, Đắk Nông và khu vực Đông Nam Bộ đang có mức giá cao hơn, phổ biến từ 94.300 đến 94.700 đồng trên 1 kg. Biên độ chênh lệch giá giữa các khu vực hiện không lớn, cho thấy thị trường đang vận hành tương đối cân bằng giữa cung và cầu. Đây là yếu tố quan trọng giúp hạn chế rủi ro giảm sâu trong ngắn hạn, đồng thời tạo nền tảng ổn định cho các nhịp tăng giá nếu nhu cầu xuất khẩu tiếp tục được cải thiện. Với những tín hiệu tích cực từ thị trường thế giới cùng diễn biến tăng trở lại tại nhiều kho thu mua trong nước, khả năng giá cà phê tiếp tục nhích tăng trong các phiên tới là hoàn toàn có cơ sở. Tuy nhiên, mức tăng có thể diễn ra theo từng bước thay vì biến động mạnh trong thời gian ngắn, do thị trường vẫn cần thêm thời gian để xác nhận xu hướng rõ ràng hơn. Trong bối cảnh hiện tại, bà con nên tiếp tục theo dõi sát diễn biến thị trường quốc tế, đặc biệt là các phiên giao dịch đầu tuần, để có cơ sở lựa chọn thời điểm bán phù hợp. Việc chủ động phân bổ lượng hàng bán theo từng giai đoạn sẽ giúp giảm thiểu rủi ro và tối ưu hiệu quả kinh tế. Nhìn chung, thị trường cà phê ngày 25 tháng 3 năm 2026 đang cho thấy tín hiệu phục hồi tích cực. Khi lực cầu tiếp tục được duy trì và nguồn cung không tăng đột biến, mặt bằng giá có nhiều khả năng tiếp tục ổn định và hướng tới xu hướng khả quan hơn trong thời gian tới. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước, tại một số kho, để bà con mình tham khảo, đi đến quyết định giá bán cho vườn cà phê của nhà mình nhé. Giá cà phê thế giới. Cà phê Robusta sàn London 3.680 đô la Mỹ trên một tấn, xu hướng tăng trở lại. Cà phê Arabica có tín hiệu tăng mạnh khi bước vào phiên giao dịch mới. Thị trường thế giới xuất hiện thông tin tích cực hỗ trợ giá cà phê phục hồi. Giá cà phê xuất khẩu Việt Nam. Giá cà phê nhân xô nội địa phục vụ xuất khẩu đang dao động quanh 93.800 đến 94.700 đồng trên 1 kg tùy khu vực. Nhiều kho và đại lý đã điều chỉnh tăng giá thu mua trong phiên chiều. Tín hiệu cho thấy nhu cầu xuất khẩu đang có xu hướng cải thiện. Giá cà phê trong nước nhân xô. Lâm Đồng. Lâm Hà 94.000 đồng trên 1 kg. Bảo Lộc 94.000 đồng trên 1 kg. Đức Trọng 94.000 đồng trên 1 kg. Di Linh 93.800 đồng trên 1 kg. Đắk Lắk. Cư Mờ Ga 94.500 đồng trên 1 kg. Buôn Hồ 94.300 đồng trên 1 kg. Khe Rong Năng 94.300 đồng trên 1 kg. Ea Leo 94.300 đồng trên 1 kg. Gia Lai. Pleiku 94.000 đồng trên 1 kg. Iegrai 94.300 đồng trên 1 kg. Chư Prong 94.300 đồng trên 1 kg. Chư Sê 94.300 đồng trên 1 kg. Kon Tum. Kon Tum 94.300 đồng trên 1 kg. Đắk Nông.
Gia Nghĩa 94.500 đồng trên 1 kg. Đắk Miêu 94.300 đồng trên 1 kg. Đắk Song 94.300 đồng trên 1 kg. Khu vực Đông Nam Bộ. Đồng Nai 94.600 đồng trên 1 kg. Bình Dương 94.600 đồng trên 1 kg. Bình Phước 94.600 đồng trên 1 kg. Thành phố Hồ Chí Minh một số kho 94.600 đến 94.700 đồng trên 1 kg. Thị trường cà phê thế giới ghi nhận tín hiệu phục hồi tích cực ngay từ khi bước vào phiên giao dịch mới, cho thấy lực mua đang quay trở lại sau giai đoạn điều chỉnh ngắn trước đó. Đây là yếu tố quan trọng góp phần củng cố tâm lý thị trường trong ngắn hạn. Trong nước, nhiều doanh nghiệp và đại lý thu mua đã điều chỉnh tăng giá, phản ánh nhu cầu bổ sung nguồn hàng đang có xu hướng cải thiện. Điều này cho thấy dòng chảy thương mại vẫn duy trì ổn định, đặc biệt trong bối cảnh lượng hàng tồn trong dân không còn quá dồi dào. Mặt bằng giá cà phê nội địa hiện vẫn bám trụ ở vùng cao, biên độ dao động không lớn giữa các khu vực, cho thấy thị trường đang vận hành trong trạng thái tương đối cân bằng giữa cung và cầu. Đây thường là nền tảng thuận lợi để hình thành các nhịp tăng giá bền vững hơn. Với đà phục hồi từ thị trường quốc tế, khả năng giá cà phê trong nước tiếp tục nhích tăng trong ngắn hạn là hoàn toàn khả thi. Tuy nhiên mức tăng có thể diễn ra theo xu hướng tích lũy từng bước, phụ thuộc vào diễn biến cung cầu toàn cầu và tiến độ giao dịch của các doanh nghiệp xuất khẩu. Trên đây là bản tin giá cà phê mới nhất hôm nay. Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục cập nhật nhanh và chính xác diễn biến giá cà phê mỗi ngày, để bà con thuận tiện theo dõi thị trường. Nếu thấy thông tin hữu ích, bà con đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo, để không bỏ lỡ những bản tin giá nông sản quan trọng. Chúc bà con nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi và bán được giá tốt. Hẹn gặp lại bà con trong bản tin tiếp theo.